Thành như cột cột đá rất vuông rất đẹp. À. Nhưng mà sao vuông nhẵn thế này được? Để tắm đi đẹp. Good. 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 Hey, cục đá. Cái chỗ bạn đi. Ở dưới sao chứ lại hài buồn nữa. Sao tạo được những phiến đá đẹp ghê. Trời ơi, cao quá. Cao đấy. Hay. Hôm qua chụp hình bằng cái lắp lên rồi buổi tối nhìn đẹp quá hả? Tự nhiên nó trắng lên cái chỗ đó. Tham nhân nó
rồi xíu xuống xuống rồi.